Xin chào các nhà huấn luyện, tôi là Leo Leo VGC đây. Bạn có bao giờ tự hỏi, vùng đất nào sở hữu Pokemon mạnh nhất? Từ Kanto cổ điển đến Paldea hiện đại, đâu là đại diện thực sự của sức mạnh, dựa trên chỉ số tổng thể và sự thống trị tại các giải đấu VGC? Hôm nay, hãy cùng tôi tìm hiểu top những Pokemon mạnh nhất của từng vùng trong thế giới Pokemon đầy rộng lớn nhé. Đeo ba lô vào, chọn Pokemon đầu tiên, vì chuyến hành trình hôm nay bắt đầu rồi. Từ trong phòng thí nghiệm bị lãng quên trên đảo Cinnabar, một sinh vật nhân tạo đã thức tỉnh, Mewtwo. Pokemon được sinh ra với một mục đích duy nhất, trở thành mạnh nhất. Với tổng chỉ số cơ bản lên đến 680, chỉ số Special Attack 154 cực cao cùng Speed 130, Mewtwo dễ dàng vượt qua hầu hết các đối thủ cùng thời và giành lấy danh hiệu bá chủ Kanto. Ở thời Gen 1, Mewtwo gần như vô đối, không chỉ vì chỉ số vượt trội mà còn bởi thiết kế hệ thống game lúc bấy giờ chưa có cách đối phó hiệu quả với hệ tâm linh. Hệ bóng tối chưa tồn tại nên tâm linh không có khắc chế trực tiếp. Hệ ma và côn trùng, hai hệ được thiết kế để khắc chế tâm linh, lại không đủ mạnh trong Gen 1. Với những điều kiện trên, hiển nhiên Mewtwo trở thành trùm cuối không chính thức trong mọi giải đấu Gen 1, đến mức được cấm thi đấu trong nhiều dạng chính thức để bảo đảm sự cân bằng. Dù VGC hiện đại ít sử dụng Mewtwo do không có hỗ trợ tốt team play như các Pokemon khác, nhưng trong PvE và đấu đơn, Mewtwo vẫn là một trong những attacker đáng sợ nhất, đặc biệt trong các trận raid. Johto là vùng đất của những huyền thoại, nơi có cả Lugia, Long Thần cây quạng biển cả, và Ho-Oh, phượng hoàng của cầu vồng và sự tái sinh. Cả hai đều mạnh, nhưng nếu xét về khả năng tạo áp lực trực tiếp ngay từ lượt đầu tiên thì Ho-Oh nổi bật hơn hẳn. Không giống như Lugia, cần nhiều lượt để set up và phát huy sức mạnh, Ho-Oh có thể lập tức gây sức ép lên sân đấu chỉ bằng một cú Sacred Fire với 100 sức mạnh vật lý và tỷ lệ đốt cháy tới 50%. Nó không chỉ tấn công mạnh mà còn sống sót cực lâu nhờ chỉ số Special Defense 154 cùng combo Regenerator và Rot. Tuy nhiên, điều làm nên sự đặc biệt và cũng là mâu thuẫn lớn nhất của Ho-Oh chính là hệ lửa bay. Nhờ mang song hệ tấn công cực mạnh là lửa và bay, nên Ho-Oh sở hữu stab kép siêu khủng là Sacred Fire và Kraber, kháng được lượng lớn các Pokemon mạnh trong meta. Nên nhiều người vẫn thường đánh giá Ho-Oh chính là con bài khắc chế meta siêu mạnh. Tuy nhiên, song hệ lửa bay sở hữu điểm yếu chí mạng đó là hệ đá. Ho-Oh đúng kiểu Pokemon gương mẫu khi không thích chơi đá một tí xíu nào. Tóm lại, hệ lửa bay giúp Ho-Oh vừa tấn công linh hoạt, vừa chống chịu tốt, nhưng cũng yêu cầu người chơi có chiến thuật bảo kê và kiểm soát sân thực sự vững. Dù không nằm trong top meta thường xuyên, Ho-Oh vẫn có chỗ đứng vững trong các đội hình Stone hoặc Bulky Offense. Trong PvP hoặc các chế độ đánh đơn, Ho-Oh thật sự là một bức tường biết thiêu đốt, rất khó bị vượt qua nếu không có Pokemon hệ đá hoặc setup tốt từ đối thủ. Hoenn, vùng đất của ba thế lực huyền thoại, mỗi kẻ mang trong mình một sức mạnh nguyên thủy. Groudon thiêu đốt mặt đất, Kyogre làm dậy sóng đại dương, và Rayquaza, chúa tể của bầu trời. Trong VGC, Groudon và Kyogre luôn được đánh giá cao hơn Rayquaza về sức mạnh thi đấu thực tế nhờ khả năng kiểm soát thời tiết và gây sát thương diện rộng từ lượt đầu tiên. Thế nhưng, chỉ cần một điều kiện đặc biệt xảy ra, khi Rayquaza tiến hóa Mega, nó lập tức vượt lên tất cả, từ một biểu tượng thiên giới trở thành thần long phá vỡ mọi giới hạn. Mega Rayquaza chính là sinh vật bá đạo nhất mà thế giới từng biết đến. Không giống với các Mega khác, Mega Rayquaza không cần Mega Stone, chỉ cần học chiêu Dragon Ascent là có thể tiến hóa, mở khóa sức mạnh mà hầu hết các Pokemon chỉ có thể mơ ước. Với tổng chỉ số lên đến 780, cao nhất trong toàn bộ franchise, và ability đặc biệt Delta Stream, Mega Rayquaza không chỉ mạnh mà còn tự tạo ra luật chơi riêng. Mega Rayquaza từng làm rung chuyển meta thế giới tại các giải đấu như VGC 2016, sau đó World Cup, nơi cho phép các huyền thoại mạnh nhất cùng xuất hiện. Trong môi trường đó, Mega Rayquaza buộc mọi đội hình phải xây dựng chiến lược riêng chỉ để sống sót khi đối đầu với nó. Rayquaza là một biểu tượng huyền thoại, nhưng chỉ khi tiến hóa Mega, nó mới thực sự vượt qua cả Kyogre và Groudon, những thế lực thống trị thực chiến Hoenn. Không cần Mega Stone, không bị giới hạn vật phẩm, sở hữu chiêu mạnh nhất hệ bay và chỉ số cao nhất trong toàn bộ series. Mega Rayquaza là Pokemon mạnh nhất từng được tạo ra, chỉ bị kìm hãm bởi chính luật lệ cấm nó ra trận. Vừa mang lại stab kép cực kỳ uy lực, vừa giúp Dialga kháng đến 9 hệ và chỉ yếu duy nhất trước đất và võ sĩ. Với khả năng kháng đa dạng, Dialga cực kỳ khó bị loại khỏi sân đấu, đặc biệt trong môi trường đấu đôi, nơi chiêu thức diện rộng liên tục được tung ra, tấn công đặc biệt cực mạnh, kết hợp với chỉ số phòng thủ cao, giúp Dialga gây sát thương tốt mà vẫn trụ sân lâu, đặc biệt phù hợp với các chiến thuật kiểm soát như Trick Room. Dialga là một trong những Pokemon thiết lập Trick Room ổn định nhất trong VGC. Nó vừa có sức bền tốt để sống sót qua lượt đầu, vừa có khả năng phản công cực mạnh sau khi thiết lập thành công. Dialga luôn là lựa chọn hàng đầu trong các giải đấu lớn như Series 12, Regulation G hay GS Cup, nơi cho phép sử dụng Pokemon huyền thoại với khả năng chống chịu cao, gây sát thương mạnh và hỗ trợ chiến thuật Trick Room. Dialga luôn có một chỗ đứng vững chắc trong meta. Dialga là hiện thân của chiến lược kiểm soát nhịp trận, không cần nhanh, không cần phụ thuộc mẹo trận, chỉ cần vài lượt đúng thời điểm
nó có thể thay đổi cả cục diện trận đấu. Dù trong truyền thuyết Giratina mới là kẻ mang sức mạnh huyền bí nhất trong bộ ba sáng tạo, thì Dialga lại là kẻ vượt trội trong thực chiến với khả năng gây áp lực liên tục và độ ổn định cực cao. Nếu cần chọn một đại diện cho sức mạnh thực dụng của vùng Sinnoh thì đó chắc chắn là Dialga. Vùng đất Unova không thiếu những cái tên huyền thoại như Zebrom, Reshiram hay Hydreigon, nhưng nếu xét về sức mạnh tổng hợp, cả chỉ số lẫn sát thương thực tế, thì hai hình thái hợp thể của Kyurem mới chính là đại diện mạnh nhất. White Kyurem, biểu tượng của băng giá thiêu đốt, và Black Kyurem, cú đấm sét trong lớp vỏ băng. Cả Kyurem trắng và Kyurem đen đều sở hữu song hệ rồng băng, một tổ hợp cực kỳ hiếm trong thế giới Pokemon. Đây là con dao hai lưỡi, tấn công cực mạnh nhưng cũng dễ bị phản đòn nếu không tính toán kỹ. Điểm mạnh của cả hai Kyurem là song hệ mạnh, bộ kỹ năng đa phần là những chiêu gây sát thương khủng bậc nhất game và dễ dàng khắc chế lại các Pokemon được đánh giá cao trong meta. Chỉ số tấn công thuộc dạng đỉnh lưu của game, con số 170 cho chỉ số tấn công không phải là hữu danh vô thực. Kết hợp với các stat đầy uy lực thì Kyurem đúng nghĩa là một chủ lực sát thương siêu mạnh, cùng sở hữu hệ rồng băng, một tổ hợp bé ngọt nhưng nguy hiểm. Cả hai chính là đại diện cho chiến thắng dựa trên sức mạnh thô, không cần chiêu trò. Trong vũ trụ chiến thuật Unova, không ai khác xứng đáng hơn cặp song sát này. Tại vùng Kalos, nơi hệ tiên lần đầu được giới thiệu, một sinh vật cổ đại mang trong mình sức mạnh của sự sống đã bước ra, Xerneas. Không chỉ là biểu tượng của hòa bình và hồi sinh, Xerneas còn là Pokemon thống trị cả truyền thuyết lẫn sàn đấu thực chiến. Xerneas là Pokemon huyền thoại mang hệ đơn tiên đầu tiên có chỉ số cao và cũng là khắc chế tự nhiên của hệ rồng, thứ từng áp đảo mọi chiến lược từ Gen 4 đến Gen 5. Không chỉ vậy, hệ tiên còn sở hữu khả năng kháng và gây sát thương vượt trội với nhiều hệ đang thống trị meta. Xerneas xuất hiện như một cơn sóng trắng, phá tan sự thống trị của rồng và bóng tối trong kỷ nguyên trước đó. Ngoài điểm mạnh về hệ ra, thì thứ làm nên tên tuổi cho Xerneas trên chiến trường chính là combo trứ danh Geomancy và Power Hub. Chỉ tốn một tên setup thì Xerneas đã trở thành cỗ máy dọn sàn mạnh nhất từng tồn tại. Nếu thấy Xerneas đã thành công kích hoạt bộ combo huyền thoại trên, thì đó cũng là dấu hiệu trận đấu đã có kết quả. Trong Series 8, Series 12 và các định dạng GS Cup, Xerneas luôn thuộc top đầu Pokemon được lựa chọn nhiều nhất, tầm ảnh hưởng lớn đến mức buộc mỗi team phải chuẩn bị chiêu counter. Xerneas là Pokemon tiêu biểu nhất cho kỷ nguyên hệ tiên, một kỷ nguyên mà sức mạnh không đến từ tốc độ hay chiêu trò mà đến từ khả năng ép cả trận đấu xoay quanh mình. Trong đấu trường chuyên nghiệp, từ các mùa giải VGC 2016, 2019 cho đến các format GS Cup, Xerneas luôn là một trong những lựa chọn mạnh nhất khi được phép thi đấu. Trong meta thực chiến, Xerneas chính là Pokemon mạnh nhất vùng Kalos và là nỗi ám ảnh kinh điển của bất kỳ đội hình nào dám xem nhẹ hệ tiên. Tại Alola, vùng đất giao thoa giữa thực tại và chiều không gian song song, một cánh cổng Ultra Wormhole xé toạc bầu trời. Từ đó, một thực thể ánh sáng thuần khiết giáng trần, Ultra Necroma, kẻ đạt đến trạng thái tiến hóa tối hậu, vượt qua cả ánh sáng và bóng tối. Ultra Necroma là hình thái cuối cùng của Necroma khi hợp thể với Solgaleo hoặc Lulana và dùng Ultra Necrozium Z. Đây không chỉ là sự kết hợp giữa ánh sáng, ý chí và năng lượng vũ trụ, mà còn là Pokemon sở hữu tổng chỉ số lên đến 754, gần như cao nhất mọi thời đại. Khi tiến hóa thành Ultra Necroma, nó sở hữu song hệ tâm linh, rồng, một tổ hợp hệ cực kỳ hiếm và sắc bén trong tấn công lẫn chiến thuật. Vì Ultra Necroma chỉ có thể xuất hiện khi dùng Ultra Burst kết hợp với Z Crystal đặc biệt, nó không được phép thi đấu trong đa số format VGC chính thức. Tuy nhiên, trong các định dạng như GS Cup Battle Facilities hay giải đấu fan made, nó là Pokemon gây áp lực chiến thuật cực lớn, bắt buộc đối thủ phải mang cách khắc chế riêng. Ultra Necroma là Pokemon đỉnh cao của vùng Alola, không chỉ vì lo thần thoại vũ trụ, mà còn vì thực lực vượt thời đại. Song hệ tâm linh rồng cho phép nó gây sát thương rộng, tấn công linh hoạt, phản ứng nhanh với chỉ số vượt ngưỡng, chiêu thức đặc biệt không thể bị kháng đúng cách, cùng khả năng tùy biến lối chơi. Ultra Necroma xứng đáng là Pokemon mạnh nhất vùng Alola, theo cả truyền thuyết lẫn chiến thuật thực chiến. Khi thanh kiếm cổ đại vút qua màn đêm, chiến binh huyền thoại Gala bước ra từ truyền thuyết, Zacian, hóa thân của công lý và ánh sáng. Và khi khoác lên mình thanh kiếm vương quyền, nó trở thành thứ vũ khí hoàn hảo nhất mà thế giới Pokemon từng chứng kiến. Zacian Crown không chỉ là Pokemon hậu thần của vùng Gala, mà còn là Pokemon từng được xem là mạnh nhất từng được tạo ra tính đến thời điểm Gen 8. Lý do không chỉ đến từ lore, mà từ cơ chế chiến đấu vượt ngưỡng cân bằng. Song hệ tiên thép của Zacian Crown là một trong những tổ hợp mạnh nhất trong toàn bộ hệ thống Pokemon. Zacian gần như không có điểm yếu thực chiến, bất cứ gì kháng được một hệ của nó sẽ bị hệ còn lại xử đẹp. Attack 170, Speed 148, vượt qua mọi chỉ số của gần như tất cả các Pokemon meta. Và đặc biệt nhất, Zacian được cộng một attack miễn phí ngay khi ra sân nhờ ability Intrepid Shore. Trong VGC Gen 8, Series 8, Series 10 và Series 12, Zacian Crown luôn chiếm trên 6 đến 15% usage rate, vượt qua tất cả Pokemon huyền thoại khác. Nó là Pokemon bị build đội xoay quanh hoặc bắt buộc phải anti từ đầu. Zacian Crown là hình mẫu của một Pokemon hoàn hảo trong thi đấu, nhanh, mạnh, ít điểm yếu, không cần thiết lập và luôn tạo áp lực từ trên một. Với thiết kế chặt chẽ từ hệ, chỉ số, ability và moveset, Zacian Crown xứng đáng là Pokemon mạnh nhất vùng Gala
và thậm chí là Pokemon mạnh nhất từng được tạo ra ở thời điểm Gen 8. Từ bầu trời rách toạc bởi dòng điện Plasma, một thực thể hình rồng giáng xuống vùng Paldea, Miraidon. Không phải là một Pokemon huyền thoại bình thường, Miraidon là thủ lĩnh của các Pokemon Paradox tương lai, đại diện cho công nghệ điện tử đạt tới mức hoàn hảo. Với sức mạnh vượt tầm kiểm soát và khả năng chiếm lĩnh sân đấu chỉ bằng một lần ra sân, Miraidon đã nhanh chóng trở thành cơn ác mộng thực thụ trong meta VGC hiện đại. Miraidon đại diện cho tương lai của Pokemon, không cần thiết lập, không cần hỗ trợ, chỉ cần có mặt là đủ xoay chuyển thế trận. Với chỉ số cao vượt trội, hệ phối hợp lý tưởng và ability độc quyền, Miraidon trở thành Pokemon trung tâm của toàn bộ đội hình trong Gen 9. Song hệ Điện Rồng là một trong những tổ hợp hệ tấn công mạnh và sắc bén nhất của Gen 9. Điện Rồng cho phép Miraidon vừa có tốc độ, vừa tạo áp lực trực tiếp lên phần lớn các con chiến thuật hiện đại. Bên cạnh song hệ đa dụng thì bộ chỉ số chơi phú của Miraidon cũng là vũ khí cực kỳ lợi hại. 135 Special Attack và 135 Speed giúp Miraidon vừa tấn công cực mạnh, vừa gần như luôn được hành động đầu tiên. Chỉ số tấn công đã cao lại còn sở hữu Ability Hadron Engine, giúp cho sức tấn công của Miraidon còn cao hơn nữa và rất dễ tạo ra các tình huống one hit knockout mãn nhãn với tuyệt kỹ Electro Drip. Trong Regulation 1, Miraidon đạt tới 35% use rate, top 3 toàn meta. Bất cứ team nào không có biện pháp khắc chế đều gần như tự loại mình khỏi trận đấu. Miraidon không phải là huyền thoại cổ tích, nó là quái vật công nghệ thực tế với khả năng thiết lập địa hình, tăng sát thương bản thân, combo tốc độ cao và chiêu kết liễu mạnh mẽ. Miraidon là hiện thân hoàn hảo cho thế hệ Paldea và trong thời điểm hiện tại, nó là Pokemon mạnh nhất không chỉ tại vùng đất tương lai này mà còn đang ngự trị cả VGC hiện đại. 9 vùng đất, 9 Pokemon huyền thoại. Mỗi sinh vật này không chỉ thống trị trên chỉ số mà còn ghi dấu ấn trong cả lịch sử thi đấu Pokemon. Bạn yêu thích ai nhất trong số này? Hãy bình luận ngay bên dưới. Đừng quên like, share và subscribe Liêu Liêu VGC để không bỏ lỡ các video sắp tới về Pokemon và VGC nhé. Giờ thì cảm ơn tất cả mọi người đã dành thời gian quý báu để xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại ở những chuyến hành trình tiếp theo.